Ở tập trước nhóm Tần Thiên đi xung quanh làng So Lam tìm kiếm thức ăn, thấy cây sây gâu, câu được cá hải tượng. Ăn nó không thấy ngon bằng cá rô phi. Qua lời kể của So Lam, nhóm anh biết được bán đảo số 3, một tháng chỉ có 20 ngày. Trời bắt đầu tối, mọi người đã ngủ, trong 3 ngày tiếp theo, bọn họ không cần ra ngoài đi săn. Nhưng thịt cá không thể bảo quản lâu dài, không phù hợp để làm thịt dự trữ. Ngày hôm sau, mấy người Tần Thiên vẫn thu thập bột sago như thường, chuẩn bị cho hành trình tiếp theo. Còn về So Lam và Nick chuẩn bị những đồ cần thiết cho nghi thức. Thoát cái, 2 ngày đã trôi qua. Nhóm Tần Thiên cũng đã chuẩn bị từ sớm, chỉ đợi lúc mặt trời lên cao nhất. Tần Thiên đứng trên lá đã rải sẵn ở bên trong vòng vẽ. Tần Thiên phải nói vài câu ban phước gì đó. Anh thấy nó quá phiền phức. Anh thấy mọi người đứng xa không nghe thấy gì. Anh nói đại vài từ, đếm số bằng tiếng Anh từ 1 đến 10, còn nói hết tên bộ bài Tây, từ 1 đến 10 JQK. Mấy phút sau, So Lam quỳ gối đưa đứa bé tới nâng lên đưa cho Tần Thiên. Bên không biết phải làm thế nào. So Lam cho biết, bắt đầu nghi thức, Vu sứ đại nhân cần nâng mông của đứa bé, cho nó ngồi thẳng, nâng cao lên, tầm mắt của đứa bé ngang với anh. Tần Thiên làm theo, làm anh thấy cảnh tượng này quá giống trong phim hoạt hình, lại liên tưởng tới một con khỉ đầu chó đang nâng một con khỉ con, rồi không may mồm Tần Thiên phát ra từ Shiba, làm mọi người ai nấy cũng hô Shiba, ngay cả con sói nó cũng hú theo. So Lam cho biết, Tần Thiên cần giới thiệu cho đứa bé cách dùng chính vật mẫu, hơn nữa mỗi lần giới thiệu xong một cái, cần Tần Thiên đi quanh một vòng, nó đại diện cho viên mãn. Tần Thiên vừa một tay bế, một tay cầm dao giới thiệu với bé. Con dao, con có thể cắt đứt cổ của dã thú. Còn cần câu, con có thể câu được cá bơi dưới nước. Cung tên, con có thể bắn con mồi cách xa 100 mét. Và cuối cùng là cái cuốc. Nói xong, Tần Thiên đặt bé vào vòng tròn và nói với bé, bây giờ hãy lựa chọn con đường cho tương lai của mình đi. Anh chỉ cần đứa bé chọn một vật phẩm rồi nói ra lời chúc phúc, đặt tên là có thể kết thúc nghi thức. Bé vẫn đang bò, nó ngồi ôm hết các thứ khiến anh không biết nói gì. Hại anh cả ngày nghĩ vất vả mới ra đáp án từ ngữ phù hợp. Nếu như thằng nhỏ cầm cung, vậy mình sẽ nói nó sau này có thể trở thành thần xạ thủ. Nếu cầm thương dài, mình sẽ nói nó có thể trở thành chiến sĩ anh dũng. Nhưng nó lại cầm nhiều thứ khiến anh không biết nên chúc phúc như thế nào. Tự dưng anh nảy ra sáng kiến, đất mẹ, dưỡng dục vạn vật, bao dung vạn vật, giống như mọi thứ đứa bé này cầm lấy mọi thứ. Tần Thiên đặt tên bé là Đại Địa, rồi trao đứa bé vào tay mẹ. So Lam bế con vui vẻ khi biết bé đã có tên. Nick khen Tần Thiên đặt tên rất hay. Kata nghĩ đứa bé với tên như này chắc chắn sau này sẽ trở thành một chiến sĩ mạnh mẽ. Azuba cậu cũng rất ngạc nhiên, cũng khen không ngờ Tần Thiên lại nghĩ ra một cái tên hay như vậy. Lại đến tối, mọi người lại bàn chuyện. Trong thời gian vừa qua, vết thương của So Lam cũng không còn đáng ngại. Mọi người cho So Lam biết bản đồ khu rừng thông qua chiếc nhẫn, để cô xác định vị trí thôn làng. Ban đầu So Lam rất bất ngờ khi biết đây là sức mạnh của khoa học. Sau một lúc, So Lam đã chỉ ra vị trí đang ở. Đêm trước khi xuất phát, dưới sự giúp đỡ của So Lam, Tần Thiên đã định vị được vị trí bọn họ đang ở, và mất thêm vài tiếng để vạch ra tuyến đường đi về phía trước. Sáng sớm hôm sau, bọn họ thu dọn đồ đạc xong, rời khỏi thôn làng từ sớm. Lần này có So Lam dẫn đường, tốc độ của mấy người họ nhanh lên không ít, trên đường cơ bản không gặp phải cản trở nào. Nhưng bọn họ có thể thuận lợi đi đường như vậy, hoàn toàn được xây dựng từ nguyên nhân bọn họ đang đi, trên con đường nhỏ của thôn làng So Lam mở ra. Mọi người lại ngồi nghỉ, Tần Thiên cầm một chiếc áo mời So Lam mặc, nhưng cô từ chối khéo. Đến ngày thứ 3, bọn họ đã đi đến điểm cuối của con đường nhỏ, nên lộ trình tiếp theo của họ sẽ không thuận lợi như ban đầu nữa. Phía trước có rất nhiều cây bụi. Nhóm anh quyết định chuẩn bị qua đêm ở đây, ngày mai lại tiếp tục xuất phát. Sáng sớm ngày hôm sau mọi người dậy sớm để thu thập nước xương. Tần Thiên không ngờ sau một đêm lại có thể thu thập được nhiều nước như thế này, thật ngạc nhiên. Mọi người thu thập nước ngọt xong, dọn dẹp chuẩn bị xuất phát. Đứa bé lúc này vẫn còn say ngủ trên lưng mắt trắng. Đi được một lúc, mọi người rất khó chịu. Azuba cơ thể không ngừng túa mồ hôi đến nỗi kêu lên. Bỗng So Lam dừng lại, cô cảm nhận được gió nổi lên, gió đang rít gầm. Cô liền nói với Tần Thiên trời sắp đổ mưa. Anh và mọi người nhìn lên trời, thấy trời rất trong xanh. Mọi người không tin, lại hỏi cô một lần nữa. So Lam khẳng định trời sẽ mưa, hơn nữa mưa sẽ rất lớn. Tần Thiên suy nghĩ một hồi, biết So Lam nhìn trời đoán thời tiết và cô là cư dân sống ở đây, nên có thể phát hiện được ra những dị tượng. Tần Thiên quyết định mọi người chuẩn bị dựng lều nhanh. Bầu trời đã nhanh chóng chuyển thành mây đen, rồi bắt đầu mưa rào. Mọi người đã cắm lều xong, ngồi ở trong và không ngờ cơn mưa này đến nhanh quá nên không kịp dựng thêm 2 cái lều khác. Jana cảm ơn So Lam đã nhắc nhở. Nick bây giờ mới có cơ hội hỏi So Lam, làm sao cô biết trời sẽ đổ mưa? So Lam chỉ biết chăm chú lắng nghe rừng mưa sẽ nói cho cô. Tần Thiên lúc này vén lều nhìn ra ngoài, ở bên ngoài trời mưa rất to. Anh nghĩ may mà nghe lời So Lam, nếu không thì bây giờ mọi người đã ướt như chuột lột. Trời vẫn không ngừng đổ mưa xuống và đêm nay chưa tạnh được. Mọi người lại ngồi cùng nhau ăn tối. Do tối lên bật chiếc nhẫn để có ánh sáng. Azuba thấy trời mưa này không đi đâu được, buộc miệng chán ghét thời tiết như này. So Lam cho mọi người biết có lẽ trong một tuần tiếp theo trời vẫn sẽ đổ mưa. Tần Thiên tay sờ đệm nghĩ may có lớp đệm bên dưới của Jessica, nên có thể ngủ ngon giấc. Đến trưa rồi lại đến tận tối, Okuma lại ra vén lều xem mưa đã tạnh chưa, vẫn không có dấu hiệu ngớt bớt. Mưa xuống khiến mọi người cảm giác lạnh nên dựa vào nhau ngủ. Sáng hôm sau, mưa đã ngừng, nhưng chỉ tạm thời. Cuối cùng mọi người lại xuất phát. Giống như So Lam đã dự đoán, từ ngày đó trở đi, bầu trời cứ như là bị thủng một lỗ, lúc cái lại đổ một trận mưa.
Mỗi lần gặp phải hoàn cảnh như vậy, bất luận là đang ở đâu, thì nhóm người Tần Thiên cũng lập tức dừng bước rồi dựng lều lên với tốc độ nhanh nhất. Ông trời cứ như đang trêu đùa với nhóm Tần Thiên, có lúc một ngày mưa 3 lần, lúc quan trọng thì rất nhanh, nửa tiếng, mười mấy phút, thậm chí là có vài phút cũng có, khiến nhóm anh rất mệt. Nhưng bất luận là thế nào, mỗi lần trời thay đổi thì nhóm Tần Thiên lại dựng lều, tốn rất nhiều thời gian. Cộng thêm đi trong rừng, lá khô trong rừng mưa giống như miếng bọt biển, hút đi lượng mưa của mấy ngày này. Nhóm anh dẫm lên thì phun ra hàng đống nước, khiến giày chống thấm bị ngấm đến trắng cả da, rất khó chịu. Gianna đề nghị tháo giày ra để đi cho nhanh, để chân không lạnh và nặng. Tần Thiên nhìn đôi bàn chân So Lam đầy bùn và bẩn nên cười trừ từ chối. Bỗng So Lam quay lại, Tần Thiên biết ngay là chuẩn bị mưa, nên hô mọi người chuẩn bị dựng lều. Azuba khen, lần này mưa đến chậm, nhưng Tần Thiên biết là do mấy ngày luyện tập thành nhuần nhuyễn mới nhanh. Sau khi mọi người dựng được lều ra thú thì có thể đốt lửa sưởi ấm. Bỗng Azuba nhìn thấy chân của Kata có 6 ngón, khiến Kata lúc này mới để ý Gianna phát hiện chân anh ta cũng có, cả Pokuma cũng vậy. Làm Tần Thiên ói máu, phiền các cậu sau này, nếu cơ thể có gì bất thường thì phải lập tức nói ra ngay, điều này rất quan trọng. Tần Thiên lo lắng hỏi mọi người có cảm thấy khó chịu chỗ nào không? Đau hoặc ngứa chẳng hạn, Gianna kể chỉ lúc ấn vào thì hơi đau, còn Kata không cảm thấy gì. Tần Thiên không biết đây là cái gì, khiến anh đau cả đầu, tuy đám người Kata nói không sao, nhưng bất cứ dị thường trong rừng mưa này đều có thể là thứ gây sát thương chí mạng. Tần Thiên mở hệ thống ra ngay, anh nhớ trong thư thành của hệ thống có sách trị liệu liên quan, anh hy vọng trong sách có thông tin hữu hiệu chữa trị được cho bọn họ. Ngày trước đã gom được rất nhiều tích phân, 2000 tích phân để đổi được sách, anh không tiếc. Hệ thống hiện lên, tinh, ký chủ đổi sách thành công. Tinh, sách được cấp phát. Các dữ liệu được truyền vào đại não, cảm giác này Tần Thiên lâu chưa được cảm nhận lại. Sau khi vắt óc tìm kiếm trong não, Tần Thiên biết đây là u chân, là một loại u thường mọc ở dưới bàn chân, có thể thông qua những vết rách nhỏ ngoài để truyền nhiễm, thường xảy ra ở lòng bàn chân, ngón chân hoặc mu bàn chân, là một loại u thường thấy. Có người cảm thấy đau nhưng cũng có người không cảm thấy gì. Cách trị hiện tại thường là trị toàn thân, trị bằng thuốc một phần vật lý trị liệu hoặc là tiêm tùy vào diện tích người bệnh bị mắc phải, cách trị cũng vì thế mà không giống nhau. Sau khi mọi người biết bị u chân thì tá hỏa, hốt hoảng, Pokuma mặt phản ứng như đầu lâu đã héo khô nghìn năm tuổi. Mọi người tưởng sẽ chết, ngồi khóc với nhau. Kata còn dặn Tần Thiên an toàn sau này đều nhờ vào anh, còn Pokuma dặn ngay với Azuba, sau khi quay về nhớ nói với Pohama rằng đừng quá đau lòng. Gianna thì ngồi khóc lóc với mắt trắng. Mắt trắng vẫn không hiểu chuyện gì. Tần Thiên lúc này mới nói, bệnh này nhỏ, không chết được. Azuba lại còn hỏi mấy người Kata sẽ không chết thật sao? Tần Thiên trêu đùa chút với Azuba, mấy chục năm sau có lẽ vẫn sẽ chết đấy. Tần Thiên bắt đầu trị u chân cho Kata. Đầu tiên dội nước ấm cho cái u mềm ra, sau đó dùng dao cắt đi, giống như cắt mắt gà. Kata vẫn không cảm thấy gì cả, vì có chỗ giống như là mắt gà sẽ đau, nhưng cái u này là như móng chân tay vậy, cắt là cắt không thấy gì cả. Kata tưởng như vậy là khỏi rồi, nhưng được Tần Thiên cho biết là mai nó sẽ lại mọc lên, đến đâu đó sẽ lại phải cắt, và cắt đến khi nào nó không còn mọc nữa thì thôi. Tần Thiên cũng có cách nhanh hơn, chính là dùng thanh sắt nóng đâm vào trong da, phá hủy tổ chức tế bào gây bệnh. Gianna và Pokuma đều không muốn cách thứ hai này, lắc đầu nguầy nguậy. So Lam cho biết trận mưa này sẽ kéo dài cả một ngày. Gianna thấy vậy cũng muốn nghỉ ngơi. Nước đã bắt đầu chảy một ít vào chân lều. Tần Thiên lúc này nhìn nghĩ ngay nguyên nhân xuất hiện u chân. Thứ nhất do đi bộ nhiều ngày, chân cọ sát với mặt đất. Thứ hai là rừng mưa, mưa liên tục làm ướt giày đi, khiến cho chân trở lên ẩm ướt, khiến cho vi khuẩn có điều kiện sinh sôi. Và đây chính là nguyên nhân thúc đẩy. Tần Thiên mở hệ thống, hy vọng trong sách có cách giải quyết hai vấn đề này, vì nhóm người Kata không khống chế được bệnh, và người khác cũng có khả năng mắc bệnh. Tần Thiên tình cờ thấy mấy bộ truyện tranh, anh rất muốn đọc vì quyển sách vẽ cũng rất đặc sắc và kịch bản rất hay. Anh vội tắt ngay suy nghĩ đó, anh bỗng nảy ra sáng kiến, đổi mới thêm ít sách xem có tác dụng không. Sau khi đổi xuất hiện bản sơ cấp của Đại toàn phương pháp dã ngoại, bản đổi mới cuối cùng. Tần Thiên nhấn vào mua, thống hiện lên, tinh, ký chủ đổi sách thành công. Tinh, sách đang được cấp phát. Anh ngồi nghĩ chưa đến nửa ngày anh đã tiêu mất 1 vạn tích phân. Sau này anh phải tiết kiệm lại mới được. Tần Thiên thấy có cách, chính là chế tạo chất dẻo hay nến rồi bôi vào giày, nước sẽ không vào trong. Đầu tiên đun nóng dung dịch natri hydroxit hay còn gọi sút ăn ra, kiềm ăn ra, cộng mỡ lợn sẽ ra glycerol. Tinh bột cộng nước, cộng natri hydrocarbonat naco 3, cộng giấm, cộng glycerol sẽ ra chất dẻo sinh học có thể phân hủy. So Lam đang cầm ống nghiệm của Tần Thiên thấy nó quá đẹp, ngắm nghía mãi. Nick khoe nó được làm từ đá, là kỹ thuật mà Vu Thần truyền cho họ. Sau một lúc, Tần Thiên lấy que gỗ bôi lên ủng. Nửa tiếng sau nó đã khô. Tần Thiên đi thử. Tinh, ký chủ đã chế tác ủng đi mưa, tặng 3000 điểm tích phân, người đều ngạc nhiên. Azuba khen, nhìn nó rất ngầu. Azuba xung phong thử đầu tiên, anh ta giẫm bộp bộp vào nước thật mạnh, bắn cả vào người Kata. Azuba vui sướng khi nước không thấm vào trong ủng. Kata ra gõ vào đầu Azuba mấy phát. Tần Thiên mặc kệ hai người, vẫn bôi tiếp các ủng còn lại. Việc chế tạo ủng đã tốn gần 1 ngày, đến ngày thứ 2 họ mới tiếp tục xuất phát. Do đất không kịp ngấm nước mưa nhanh nên đã xuất hiện rất nhiều hố nước. Hố nông thì ngập qua mắt cá chân, nếu không có ủng e rằng chân của bọn họ đã bị ngâm nát trong ủng. Mọi người đang đi thì gặp ngay một hố nước sâu qua đầu gối. Còn có những chỗ không phải hố mà thành hồ nước.
môi trường lý tưởng cho những con ếch nhái hoạt động, chúng còn bò cả lên cây. Tùy trường hợp mà nhóm Tần Thiên nhảy qua hay đi vòng những hố nước, nhưng bọn họ toàn chọn cách 2. Bất ngờ Kata và Nick phát hiện có vây cá mập trong hồ nước. Cá mập bò mắt trắng là loài cá mập duy nhất thuộc chi cá mập mắt trắng, có thể sống trong hồ nước ngọt. Vẻ ngoài thô to, thường hay nghỉ chân ở ven bờ hay các vịnh. Và con cá mập xấu số đã bị nhóm anh mang đi nướng. Tần Thiên mở nhẫn thấy nhóm anh vừa rồi đã phải đi theo hình chữ S, rất quanh co, lòng vòng. Ngày hôm sau, nhóm anh lại tiếp tục đi. Gặp cây bơ có trái. Bơ thuộc họ thực vật Losee, 4 mùa lá xanh, là loài thực vật có thể sống được ở vùng khí hậu âm u, cao khoảng 10 mét, vỏ cây màu xanh xám. Quả của nó có giá trị dinh dưỡng cao, có nhiều vitamin, chất béo và protein. Ngoài ví dụ, salad bơ, bơ nướng trứng, cháo bơ thập cẩm, bánh bông lan trái bơ, bánh bột mì trái bơ, bơ chiên giòn, bánh cupcake bơ sô cô la, sushi cuộn bơ, vân vân. Vị của nó rất kỳ quái, chỉ có riêng Azuba thấy nó rất ngon. Anh ta đang ở trên cây hái cho mọi người, thấy mọi người đã ăn hết, bất bình vì mọi người không đợi anh ta. Bỗng anh ta nhìn thấy xa xa có ánh lửa đỏ, liền nói với mọi người. Mọi người rất bất ngờ vì mấy ngày nay mưa, rất khó nhóm lửa. Ngọn lửa bắt đầu lan tới, Nick thấy ngọn lửa nó bay nhảy. Lúc này, Solam mới biết đó không phải lửa. Kiến lửa đỏ, tên Latin của nó Invicta. Kiến lửa đỏ phân bố rộng rãi, là một loại có sức phá hoại lớn, có tập tính xã hội, tính công kích với con người rất cao. Lúc tấn công, chúng sẽ đâm càng trên của chúng vào trong da của đối phương. Sau đó cắm càng nhọn ở đầu bụng hay gọi là ngòi, vào cơ thể người nhiều lần để phóng ra chất độc ở trong túi độc, khiến con người có cảm giác đau đớn như lửa đốt, sau đó nổi bọt nước, nguy hiểm còn có thể gây chết người. Chúng đang bay tới phía của mọi người. Tần Thiên hô, mọi người đừng ngây ra nữa, mau chạy đi, khiến tất cả đều chạy nhanh hết sức có thể. Azuba trong lúc chạy còn hỏi Tần Thiên, nó chỉ là kiến sao phải chạy. Sau khi anh ta biết được loài này có thể cắn chết người thì sợ sệt. Tần Thiên vừa chạy vừa suy đoán, tài liệu cho biết loài kiến này lúc bình thường sẽ có màu xám, bây giờ lại có màu đỏ tươi. Chúng còn lập đàn, mỗi bầy không vượt quá 700.000 con. Nhưng ở đây đã vượt gấp 10 lần, và chúng sẽ sinh sản nữa thì ối rồi ơi, anh em cũng biết rồi đó, nhiều lên thì chuyện sinh tồn trên đảo này rất khó. Và Tần Thiên cũng không thể để mọi người bị thương, nên đã lấy bật lửa ra châm vào đuốc. Kêu Solam và Bạch Nhãn đưa đại địa đi trước, những người còn lại đem rượu cồn và đuốc ra, vì Tần Thiên thấy tốc độ của đàn kiến nhanh hơn nhóm anh chạy, cứ chạy không phải cách, nhóm anh phải phản kháng lại. Mọi người làm theo lời của Tần Thiên, ngậm rượu trong miệng rồi đặt cây đuốc đang cháy trước miệng. Đợi bọn chúng đến gần thì phun thật mạnh rượu ra. Ngọn lửa mà mọi người thổi ra rất mạnh khiến cho nhiều con dính đòn bị chết. Chúng đột phá ngọn lửa bay tới nhóm anh do chúng quá đông. Mọi người bị chúng tấn công. Tần Thiên kêu mọi người bảo vệ phần đầu rồi chạy xông ra ngoài. Chúng rất đông, rất nhiều con đang cắn trên cổ, nói chung những phần nào hở ra là chúng sẽ tấn công. Vết cắn rất đau. Bỗng có sa điêu bay tới, nó vỗ cánh thật nhanh và mạnh khiến mấy con kiến không giữ thăng bằng được, mà rớt xuống để khoảng trống cho nhóm Tần Thiên chạy trốn. Tần Thiên khen sa điêu làm hay lắm, nhưng chưa được bao lâu thì bầy kiến quay ra tấn công sa điêu. Lúc này sa điêu mới ré khi thấy bầy kiến không sợ. Tần Thiên kêu ngay với sa điêu mau tránh ra. Anh ném một chai cồn vào bầy kiến nhờ Pokuma bắn vỡ chai đó. Nó vỡ ra thì bùm một cái, ngọn lửa rất mạnh, xong nó tạo ra rất nhiều khói đen. Tần Thiên kêu mọi người chạy tiếp, vì cái này chỉ làm trì hoãn xíu tốc độ của chúng. Trong lòng Tần Thiên còn chửi thề bầy kiến, mẹ nó, đám kiến thần kinh ở đâu chui ra thế, cứ thấy người là xông đến cắn sao. Chúng vẫn bám giết, đuổi theo nhóm Tần Thiên tới cùng. Tần Thiên vừa chạy vừa nghĩ, thiên địch của chúng là ruồi lưng gù, thú ăn kiến, ong bắp cày, nấm xanh và nấm trắng. Tần Thiên phân tích, ruồi lưng gù, một loài ruồi ký sinh, sinh trưởng ở châu Nam Mỹ, chủ yếu ký sinh trong noãn của kiến lửa đỏ, ấu trùng có thể khiến kiến lửa đỏ tử vong. Nấm xanh và nấm trắng, nấm trắng bám trên cơ thể kiến lửa đỏ, mọc nấm trên lưng rồi đâm vào cơ thể, sau đó không ngừng sinh trưởng, khiến chúng sẽ chết cứng. Còn nấm xanh sẽ khiến chúng bị lây nhiễm vi khuẩn trong vòng 5 ngày, rồi dẫn đến tử vong. Chuồn chuồn Ngô Phân hay còn gọi là chuồn chuồn chúa, sau khi trời mưa, chuồn chuồn sẽ đi bắt kiến lửa đỏ làm mồi và lúc này hiệu suất bắt mồi cao, sẽ giảm thiểu được một lượng kiến nhất định. Tần Thiên thấy chỉ có con chuồn chuồn Ngô Phân thích hợp với trường hợp bây giờ của nhóm anh, chứ con ruồi lưng gù với nấm đợi thời gian quá lâu mà không rõ kết quả. Tần Thiên bỗng nghĩ ra mở chiếc nhẫn tìm chỗ ở của chuồn chuồn Ngô Phân. Theo bản đồ, nhóm anh sẽ rẽ phải. Nhóm anh vẫn đang chạy, Pokuma thấy chúng sắp đuổi tới liền báo với Tần Thiên ngay. Tần Thiên lại làm cách cũ, ném bình rượu rồi bắn vỡ nó. Lần này, nhóm anh phải ném 3 bình. Xoẹt xoẹt xoẹt, bùm bùm bùm. Anh khuyên mọi người phải kiên trì, còn một đoạn nữa tới bờ sông. Sau khi chạy một lúc, nhóm anh đã tới bờ sông, nơi ở rất nhiều con chuồn chuồn Ngô Phân. Anh kêu mọi người nhảy ngay xuống nước. Chỉ có xuống nước, chúng không dám xuống vì ướt chúng không thể bay và bơi được. Tần Thiên còn xoay người giơ ngón tay giữa với chúng, có giỏi thì chúng mày xuống đây đi. Bầy chuồn chuồn khi thấy bầy kiến lửa đỏ, chúng lập tức bay ra chiến. Chúng có đôi càng to và khỏe, có thể cắn đôi kiến lửa đỏ. Cứ thế, bầy kiến lửa đỏ thấy vậy bỏ đi ngay. Nhóm Tần Thiên thấy tình hình đã ổn mới ngoi lên mặt nước. Pokuma ngạc nhiên vì đây là lần đầu tiên anh gặp chuồn chuồn chúa. Sau khi đám kiến lửa bỏ đi, bầy chuồn chuồn lại đậu xuống cành cây hoặc trên lá nghỉ ngơi, con nào con nấy ăn no đến nỗi ợ ra cả hơi. Mọi người lại lên bờ, Zana không tin trận chiến này đã kết thúc nhanh vậy.
Tần Thiên nói với Pokuma không sợ bầy chuồn chúa này, vì chúng không có hứng thú với con người. Sau khi tất cả lên bờ, Tần Thiên lo lắng hỏi thăm sức khỏe của mọi người, xem có ai thấy đau đầu, buồn nôn không. Tất cả mọi người đều không có phản ứng gì, chỉ có chỗ bị cắn thấy hơi bỏng rát. Tần Thiên mới thở dài, bớt lo lắng một phần, vì may mắn không có ai bị dị ứng. Trước tiên đoàn tụ mọi người rồi xử lý vết cắn sau. Sau khi hội họp với So Lam, Nick cùng Bạch Nhãn, nhóm anh cắm lều nghỉ ngơi. Jana bắt đầu thấy vết cắn bị ngứa. Tần Thiên khuyên anh ta không nên gãi. Đầu tiên rửa với nước xà phòng, vì nó có tính kiềm, trung hòa với axit của kiến lửa đỏ, làm giảm đau cho vết thương. Jana đã không còn ngứa ngáy, anh ta tưởng đã trị khỏi nhưng phải mất vài ngày mới hoàn toàn biến mất. Tần Thiên thấy rất may vì Bạch Nhãn đã dẫn nhóm So Lam tới chỗ nhóm anh, nên kịp thời xử lý vết cho mọi người. Chứ để thành bọc nước rất khó nhanh khỏi. Mọi người bắt đầu ngồi quanh đống lửa. Mọi người đều rất mệt mỏi vì nay là ngày tồi tệ nhất khi đi vào rừng. Dù trời sáng nhưng mọi người không còn sức đi tiếp, dựng lều nghỉ ngơi qua đêm, mai mới đi tiếp. Bọn họ không ngờ con kiến mà bọn họ có thể dẫm chết bất cứ lúc nào, thì nay bị nó truy đuổi té khói lại còn không có cách nào đánh trả. Đúng là một Azuba thấy đôi ủng của anh bị hỏng mới tá hỏa, khóc lóc đến nỗi chảy cả nước mũi với Tần Thiên. Làm Tần Thiên phải an ủi dỗ dành anh ta, anh lại bôi chất dẻo vào ủng cho Azuba. Quả nhiên anh thấy dùng chất dẻo làm ủng không thể so sánh được với ủng cao su. Ngày hôm sau nhóm anh tiếp tục đi, trên đường không ngờ sau đợt chạy loạn với bầy kiến lửa, mà thấy được một vùng đất trù phú. Đúng là trong họa mà lại được phúc. So Lam phát hiện có rất nhiều trái cây, cây bò gỗ hay còn gọi là cây sữa. Mọi người sau khi biết được cây có thể cho ra sữa uống được thì rất vui mừng. Tần Thiên cầm dao rạch một vạch trên thân, cắm ống tre nhỏ vào, cho nó chảy vào bình tre, mới đầu lấy ra mùi hơi khó ngửi. Tần Thiên cho thêm dung môi rồi đun nóng, nó tỏa ra mùi của sữa và vị của sữa. Mọi người ai cũng ngửi thấy mùi thơm chưa từng ngửi bao giờ. Sau khi uống xong thấy rất phê. Tần Thiên ngồi nghĩ thế giới tự nhiên này thật thần kỳ. Trời đã tối, mọi người nghỉ ngơi. Về sau nhóm Tần Thiên sẽ gặp ai, làm những điều thú vị gì? Hãy cùng mình theo dõi phần tiếp theo nhé. Nếu ai không biết bình luận gì thì để lại một chấm nhé. Đừng quên cho mình một like và một lượt đăng ký để cổ vũ mình nhé.